nhỏ kia nhằm tô ăn bằng păng nè. Nhỏ kia nhằm bằng păng này, păng thì tô ăn nhỏ kia. Tô ăn păng à. Ngay thì ngay thì một chiếc. Nhỏ kia nhằm bằng păng này, păng thì tô ăn nhỏ kia. Được trái buộc trái rồi. Nhỏ kia nhằm tô ăn bằng păng nè. Ngày con nó ngại khơi chui trang thực tế hầu ngày đang nghĩ rất thích. Mưa lan với một tô. Mưa lan với một tô không? Ôi nè. Khơi chạy chạy lên ăn nghịch phí. Ăn nghịch hả? Ta. Thôi chạy vào cái mỏng prop nhung. Đặt mà. Nhưng mà đâu. Nhưng mà cô ăn nhỏ. Đã sạch Đã sạch đến. là ngày đã sạch phi đã năng mà cái nặng Sạch phun đi nè. phi bán là mấy tuổi nhằm ọc thèm thì cả ấy là phi tiền mà tộc thì tiền nhằm tiền nhỏ kia nhằm tô ăn cơ tô ăn à Tô ăn păng à. Ngay thì ngay thì một chiếc. chay nấm păng phải là nấm păng chay nấm păng đã bây giờ ăn đi.